El Salvador đã tiến hành kế hoạch phát hành trái phiếu Bitcoin thông qua 20 dự luật. OpenSea huy động thêm 300 triệu đô la, nâng mức định giá của công ty lên 13 tỷ đô la Mỹ. Samsung hợp tác với Cardano để xây dựng hệ thống quản lý trồng cây dựa trên blockchain. Kosovo ngừng khai thác tiền điện tử do tình trạng thiếu hụt điện vào mùa đông. Mời các bạn cùng đến với bản tin chuyển động 24 giờ của Cryptolix VN. Chính phủ El Salvador do Tổng thống Nayib Bukele đứng đầu đã tiến hành kế hoạch phát hành trái phiếu Bitcoin bằng cách chuẩn bị 20 dự luật được thiết kế để cung cấp khuôn khổ pháp lý cho nó. Người đứng đầu Bộ Tài chính Alejandra Zelaya nói rằng các dự luật sẽ bao gồm các quy định về phát hành chứng khoán dưới dạng tiền điện tử để đảm bảo khả năng tồn tại của trái phiếu Bitcoin, được đề xuất vào tháng 11 năm 2021. Tuy nhiên, ông không đề xuất khung thời gian để trình luật cho các nhà lập pháp. 1 tỷ đô la tìm kiếm được từ đợt phát hành trái phiếu sẽ được sử dụng để tài trợ cho sáng kiến thành phố Bitcoin mà Tổng thống Bukele đã hứa sẽ cung cấp giáo dục kỹ thuật số và công nghệ, năng lượng địa nhiệt cho toàn bộ thành phố, cũng như giao thông công cộng hiệu quả và bền vững. Nguồn vốn từ đợt phát hành trái phiếu cũng có thể được sử dụng để thanh toán khoản phát hành Eurobond trị giá 800 triệu đô la sẽ đáo hạn vào tháng 1 năm 2023. Trong một tập podcast Bankless kéo dài 2 giờ, người đồng hành sáng lập Ethereum đã thảo luận về kế hoạch của mình cho sự thành công tiếp theo của Ethereum 2. Vitalik Buterin đã hướng dẫn người nghe qua một lộ trình gồm 5 phần là những bước cần thiết để Ethereum tồn tại và phát triển. Để đạt được khả năng mở rộng và phân phối tối ưu, Butalik tuyên bố rằng Ethereum cần phải nhanh hơn nữa và nhẹ hơn về dữ liệu blockchain để nhiều người có thể quản lý và sử dụng nó. Vào đầu tháng 12, Buterin cũng đã xuất bản một báo cáo có tiêu đề Endgame, nơi ấy anh đưa ra trường hợp rằng tất cả các blockchain cuối cùng sẽ hội tụ trong tương lai với các công cụ cho phép xác minh khối diễn ra theo cách phi tập trung và chống kiểm duyệt. Thị trường NFT OpenSea đã kết thúc vòng tài trợ Series C trị giá 300 triệu đô la, được dẫn đầu bởi đầu cơ Quartet Management, nâng mức định giá của công ty ở mức 13 tỷ đô la Mỹ. Công ty khởi nghiệp tiền điện tử đã tiết lộ vòng này sau các báo cáo mới nổi về những nỗ lực tài trợ hàng tỷ đô la của mình. Trước đó vào tối thứ Ba, công ty đã tăng ở mức định 1,5 tỷ đô la vào năm ngoái, đang có kế hoạch tăng với mức định giá cao tới 15 tỷ đô la, nhưng các nhà đầu tư đã quyết định với một con số thấp hơn. Người đồng sáng lập và CEO của OpenSea, Devin Finzer, cho biết số tiền này sẽ được sử dụng để tăng cường hỗ trợ khách hàng, đồng thời đầu tư vào cộng đồng NFT và Web3 rộng lớn hơn và để tuyển dụng và phát triển sản phẩm. Cơ quan quản lý tiếp thị của Vương quốc Anh vào thứ Tư cho biết họ đã cấm 2 quảng cáo từ Crypto.com sau một đơn khiếu nại. Quảng cáo đầu tiên được nhìn thấy vào ngày 1 tháng 9 năm 2021 trong ứng dụng Daily Mail, có nội dung nổi bật là mua Bitcoin bằng thẻ tín dụng ngay lập tức. Quảng cáo thứ hai được nhìn thấy vào ngày 30 tháng 7 năm 2021 trong ứng dụng Lovebros, hứa hẹn lợi nhuận lên đến 8,5% mỗi năm. Cơ quan tiêu chuẩn quảng cáo ASA cho biết các quảng cáo không minh họa được rủi ro của khoản đầu tư, thiếu trách nhiệm và lợi dụng sự thiếu kinh nghiệm hoặc độ tin cậy của người tiêu dùng. Cơ quan giám sát cũng phản đối đề xuất rằng người tiêu dùng nên mua tiền điện tử theo hình thức tín dụng mà không có cảnh báo về nguy cơ mắc nợ. Các quỹ tiền điện tử của tổ chức đã thu hút dòng vốn đổ vào kỷ lục vào năm 2021. Theo dữ liệu mới nhất của Comstres được công bố vào thứ Ba, các sản phẩm đầu tư tiền điện tử đã tăng dòng vốn 9,3 tỷ đô la trong năm, tăng từ 6,8 tỷ đô la vào năm 2020. Các quỹ BTC đã thu hút được số vốn trị giá 6,3 tỷ đô la vào năm ngoái, trong khi các sản phẩm ETH chứng kiến dòng tiền vào gần 1,4 tỷ đô la. Các quỹ đa tài sản cũng rất phổ biến, thu hút được 775 triệu đô la vốn đầu tư. Tổng cộng có 37 sản phẩm đầu tư được tung ra thị trường vào năm 2021, so với 24 sản phẩm vào năm trước. Grayscale vẫn là nhà quản lý tài sản tiền điện tử lớn nhất với 43,5 tỷ đô la, tài sản được quản lý tính đến thứ Hai. Nhà phát hành stablecoin Tether đã đóng băng USDT trị giá hơn 1 triệu đô la vào tuần trước. Theo dữ liệu trên chuỗi, số tiền này rất đáng kể vì nó thuộc về một địa chỉ blockchain duy nhất. Tether đã thêm địa chỉ này vào danh sách đen vào ngày 30 tháng 12, do đó địa chỉ này bây giờ sẽ không thể chuyển các khoản tiền bị đóng băng. Không rõ ai là chủ sở hữu của địa chỉ này, người phát ngôn của Tether từ chối chia sẻ những chi tiết đó để duy trì quyền riêng tư của chủ sở hữu, nhưng cho biết Tether thường xuyên làm việc với các cơ quan quản lý và cơ quan thực thi pháp luật trên toàn thế giới, bao gồm cả bất kỳ trường hợp nào liên quan đến hack và lừa đảo. Để đóng băng địa chỉ, Tether bắt đầu cấm các địa chỉ blockchain vào năm 2017 và đã chặn hơn 500 địa chỉ cho đến nay trên Ethereum.
Gã khổng lồ công nghệ Samsung đã hợp tác với Cardano để xây dựng hệ thống quản lý trồng cây blockchain Veritree. Hồ sơ xác minh trồng rừng của Veritree được lưu trữ trên blockchain Cardano, giúp xác minh dữ liệu từ các điểm trồng và liên kết mọi khoản quyên góp cá nhân với diện tích đất mà nó đã giúp khôi phục. Năm ngoái, Cardano Foundation đã khởi động chương trình cung cấp cây ban đầu ITO cùng với Veritree. Người dùng có thể tặng một mã thông báo ADA để nhận một mã thông báo cây đại diện cho một cây NFT Tree. Tại thời điểm báo chí, ITO đã thu thập được số tiền đóng góp để trồng 553.900 cây xanh. Samsung kỳ vọng sự hợp tác lần này sẽ giải quyết biến đổi khí hậu bằng cách trồng 2 triệu cây ngập mặn ở Madagascar, một quốc đảo ở Đông Phi. Chính phủ Kosovo đã ngừng khai thác tiền điện tử trong nước do hạn chế về nguồn điện trong mùa đông. Bộ trưởng Kinh tế Kosovo Anthony Rivanoli đã quyết định ngừng khai thác tiền điện tử theo khuyến nghị từ Ủy ban Kỹ thuật về các biện pháp khẩn cấp để cung cấp năng lượng. Theo Rivanoli, chính phủ đã quyết định thành lập một ủy ban kỹ thuật để đánh giá các chiến lược cung cấp năng lượng khẩn cấp và ứng phó với tình hình. Dựa trên các khuyến nghị của ủy ban vào tuần trước, chính phủ đã quyết định ngừng khai thác tiền điện tử trên khắp biên giới của Kosovo. Các cơ quan thực thi pháp luật cũng sẽ vào cuộc để tạm dừng sản xuất tiền điện tử và làm việc để xác định các địa điểm nơi các hoạt động đó diễn ra. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Khối lượng giao dịch hàng ngày hơn 2 tỷ đô la khiến Binance Coin BNB trở thành một trong những loại tiền điện tử hàng đầu cần theo dõi vào năm 2022. Tuy nhiên, hiện tại một số nhà phân tích lo ngại rằng giá Binance Coin có thể giảm xuống hơn nữa. Những người đầu cơ cho BNB vẫn hy vọng rằng Binance có thể thoát khỏi mô hình biểu đồ giảm giá và đưa giá BNB về mức 1.000 đô la vào cuối năm 2022. Tại triển lãm điện tử tiêu dùng ở Las Vegas vào thứ Ba, Nvidia đã sản xuất Omniverse, một thiết kế 3D theo thời gian thực và nền tảng mô phỏng thế giới ảo, được cung cấp miễn phí cho từng người sáng tạo và nghệ sĩ. Omniverse đã ra mắt phiên bản beta vào đầu năm ngoái và phiên bản đăng ký trả phí dành cho doanh nghiệp sau đó vào tháng 11. Nvidia cho biết Omniverse đã được hơn 100.000 người sáng tạo tải xuống. Gã khổng lồ công nghệ cũng tung ra các tính năng tích hợp mới và mệnh danh là siêu phẩm dành cho các kỹ sư cho Omniverse. Một dự luật nhằm cung cấp nền tảng pháp lý cho thị trường tiền điện tử đã được đệ trình lên Quốc hội Peru để xem xét thông qua. Theo chính trị gia, mục đích của dự luật là để điều chỉnh các tổ chức cung cấp dịch vụ tiền điện tử, chẳng hạn như sàn giao dịch Bitcoin và ví kỹ thuật số. Hơn nữa, dự luật kêu gọi sự cần thiết phải thiết lập các tiêu chuẩn cho các hoạt động tiền điện tử, có thể bao gồm việc tạo ra một sổ đăng ký công khai mới của các nhà cung cấp dịch vụ liên kết với hệ sinh thái. Các cơ quan thuế Ấn Độ đang truy xét sàn giao dịch tiền điện tử lớn nhất của đất nước, WarisX, cáo buộc nó trốn thuế trị giá 40,5 crore rupee, tương đương với 5,4 triệu đô la. Văn phòng Cơ quan thuế hàng hóa và dịch vụ GST Mumbai đã điều tra các giao dịch kinh doanh của nền tảng và cho biết vào ngày 31 tháng 12 rằng họ đã thu hồi 49,20 crore từ WarisX về thuế và tiền phạt. Đây là cuộc điều tra trốn thuế liên quan đến tiền điện tử đầu tiên ở Ấn Độ. Thị trường tiền điện tử chiều nay vẫn đang hoạt động một cách chậm chạp khi vốn hóa toàn cầu lúc 17 giờ là 2,38 nghìn tỷ đô la, tăng 1% so với cùng giờ ngày hôm trước. Bitcoin trao đổi tại 46.805 đô la, tăng không đáng kể 0,6%. Ethereum giao dịch ở mức 3.834 đô la, phục hồi 1,6%. Binance Coin là 515 đô la. Cryptolix VN xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital đã đồng hành cùng với chương trình. Quý khán thính giả đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ Cryptolix VN chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại!